Chào các bạn, hôm nay bếp nhà cô Mỹ sẽ hướng dẫn cho chúng ta bánh bông lan trứng muối chà bông. Nào bây giờ cô mời các bạn cùng theo dõi. Làm bánh bông lan trứng muối chúng ta cần có trứng muối. Thì trong cái phần hướng dẫn hôm nay cô sẽ cần khoảng 4 quả trứng muối nha các bạn. Các bạn hãy tắt trứng muối, rửa sạch. Sau đó chúng ta sẽ ngâm với rượu mai quế lộ. Đây là rượu mai quế lộ. Thì mình cho khoảng 2 muỗng canh rượu mai quế lộ. Các bạn ướp rượu mai quế lộ vô trong trứng nha. Và chúng ta để khoảng 5 cho đến 10 phút. Sau đó mình rửa, xả bỏ cái rượu đi. Tức là các bạn chỉ cần vớt nó ra, không cần rửa sạch. Trường hợp không có rượu mai quế lộ thì các bạn có thể dùng rượu gạo hoặc rượu nếp để rửa sơ trứng cho trứng không có mùi tanh. Đặt từng quả trứng mình lăn qua trong chén dầu mè. Trường hợp không có dầu mè thì mình có thể dùng dầu ăn bình thường cũng được. Tuy nhiên dầu mè sẽ tạo hương thơm cho bánh. Và sau đó thì mình sẽ xếp trứng lên trên cái mâm có lót giấy nướng. Và đưa vô lò nướng ở nhiệt độ 160 độ trong khoảng thời gian từ 10 cho đến 12 phút là chúng ta có thể lấy trứng ra để nguội. Trứng sau khi nướng xong 12 phút cô mang ra, các bạn thấy chất béo trong trứng và kèm với ít dầu lúc mà chúng ta tẩm bên ngoài trứng nó hơi tươm ra. Các bạn đừng nướng quá lâu, trứng sẽ bị tóp nhỏ lại do mất cái chất béo bên trong nha. Đầu tiên cô sẽ hướng dẫn cho các bạn làm cốt bánh bông lan. Nguyên liệu để làm cốt bánh bông lan gồm có 25g dầu ăn, 3 quả trứng gà, 60g đường cát trắng, 1 ống vani, 50g bột mì số 8, 15g bột bắp, 40g sữa tươi và 1/3 muỗng cà phê muối. Đầu tiên cô sẽ làm cốt bánh bông lan. 3 quả trứng gà cô sẽ tách lòng trắng để riêng và lòng đỏ để riêng. Kế tiếp cô sẽ cho vanilla vào. Các bạn có thể dùng vanilla nước cũng được ha. Tuy nhiên khi làm bánh bông lan nếu mà chúng ta xài vanilla bột thì bánh sẽ thơm và khử được mùi trứng nhiều hơn nha các bạn. Đánh cho trứng tan đều. Lòng đỏ trứng tan đều. Kế tiếp chúng ta cho sữa, 40g sữa. Cho 25g dầu ăn vào trộn chung với lại hỗn hợp. Tiếp tục cho 50g bột mì, 15g bột bắp, rây mịn và trộn đều cùng hỗn hợp. Sau khi trộn hỗn hợp xong, cô sẽ bắt đầu đánh bông lòng trắng trứng. Lòng trắng trứng cho kèm 1/3 muỗng cà phê muối và cho từ từ đường cát vào trong hỗn hợp lòng trắng trứng, muối, đường đánh bông.
Chóp trứng đứng bóng mịn và hơi rũ ở phần trên, chúng ta dừng lại. Sau đó cô sẽ trộn lòng trắng trứng vào trong hỗn hợp ban đầu cho thật hòa quyện. Cuối cùng đổ ra khuôn và đem nướng. Thì các bạn chú ý, đối với cái bánh bông lan mềm xốp như thế này thì chúng ta không cần chống dính khuôn. Thao tác trộn các bạn nên trộn đều, nhẹ nhàng, uyển chuyển. Và thời gian trộn cố gắng rút ngắn lại. Hoàn tất sớm thì kết quả thành phẩm sẽ đạt như ý muốn nha các bạn. Bánh sẽ nở bông xốp và có độ đàn hồi cao. Đây là một loại bánh bông lan không dùng bất kỳ chất phụ gia nào, kể cả bột nổi. Sau khi trộn hỗn hợp xong, cô sẽ cho hỗn hợp vào khuôn. Thì trong cái bánh bông lan hôm nay cô sẽ dùng khuôn có đường kính là 2 tấc. Bánh bông lan được nướng ở nhiệt độ 150 độ, tối đa là 160 độ. Thời gian nướng từ 35 cho đến 40 phút. Bánh vàng các bạn dùng tăm xiên ở giữa bánh, nếu tăm ráo là bánh chín. Nguyên liệu để làm sốt dầu trứng gồm có 100g dầu ăn, 1 lòng đỏ trứng gà, 10g đường cát trắng, 1/4 muỗng cà phê muối và nửa muỗng cà phê giấm trắng hoặc là nước cốt chanh nha các bạn. Sau đây cô sẽ tách trứng ra. Để khử trùng trứng, cô sẽ cho lòng đỏ trứng, 1/4 muỗng cà phê muối, 10g đường cát trắng. Đánh cách thủy trên nước nóng ở nhiệt độ khoảng 80 đến 85 độ cho bông nhạt. Sau đó mang xuống và cô sẽ cho từ từ dầu ăn vào. Các bạn quan sát nha.
Khi trứng bong nhạt và sánh nhẹ sệt lại, các bạn sẽ cho dầu vô từ từ. Chúng ta cho lần chừng khoảng 1/3 muỗng cà phê, cứ từng chút một, và mỗi lần cho dầu vô các bạn vẫn đánh tiếp tục nha. Khi mà cái hỗn hợp nó đặc lại thì chúng ta lại cho tiếp dầu, và cứ như vậy chúng ta sẽ cho đến hết. Ở những giai đoạn sau thì các bạn có thể tăng, khi mà cái hỗn hợp nó đặc cứng rồi thì chúng ta có thể cho dầu nhiều hơn.
bạn thấy hỗn hợp rất là đặc. Lúc này chúng ta vét ở trên thành tô xuống cho thật là kỹ và đánh lại cho thật là mịn. Lượng dầu còn bao nhiêu thì chúng ta sẽ tiếp tục cho đến khi hết. Sau khi đánh xong lượng dầu rồi thì lúc đó cô sẽ cho nửa muỗng cà phê chanh hoặc là nửa muỗng cà phê giấm nha. Chúng ta đảo đều hỗn hợp và tắt máy. Nếu thấy sốt dầu hơi đặc, các bạn có thể cho thêm một ít dầu, tùy theo cái sở thích của mỗi người. Có người thì họ đánh sốt dầu hơi đặc và có người thì đánh sốt dầu dẻo, mềm. Sốt dầu trứng của chúng ta rất là bóng, mịn và dẻo nha các bạn. Giờ thì cô sẽ cho sốt vô trong một cái túi ni lông để chúng ta sẽ trang trí trên mặt bánh bông lan sau khi đã được làm nguội. Bánh rất là đẹp nha các bạn. Thành bánh thẳng nha và bánh nở đều, bánh rất là xốp. Và đây là công thức bánh bông lan mà cô Mỹ rất là ưng ý khi đã tự nghiên cứu và không cần bất kỳ một cái chất phụ gia nào. Cô sẽ cho sốt dầu trứng lên trên mặt bánh. Dùng cây chà láng hoặc là các bạn có thể dùng cái muỗng để mình láng cho sốt dầu bám đều trên mặt bánh. Tùy theo sở thích, có người thì dùng ít, có người dùng nhiều, cho nên nếu các bạn thích thì các bạn có thể cho nhiều. Về phần bên hông bánh thì chúng ta cũng có thể đắp thêm một ít chà bông. Thì để cho chà bông dính vô trong thành bánh thì chúng ta sẽ cho một ít sốt dầu trứng nha, và láng nhẹ cho sốt dầu trứng bám mỏng ở ngoài thành bánh. Nếu các bạn không thích cho quá nhiều chà bông thì mình có thể cho trên mặt bánh thôi. Để cho trứng muối không bị rơi ra trong quá trình mình di chuyển thì cô sẽ đặt trứng muối xuống cố định luôn trên bề mặt của bánh đã được cho sốt dầu trứng. 4 quả trứng muối thì cô sẽ cắt đôi và cho lên trên mặt bánh. Các bạn thích nhiều thì mình cho nhiều, còn không mình giảm lại.
Sau đó chúng ta sẽ cho chà bông lên trên bề mặt của bánh. Chà bông này các bạn có thể dùng máy đánh trứng để đánh cho nó tơi ra nha. Bánh bông lan trứng muối của chúng ta đã được làm xong. Trên bề mặt bánh, các bạn có thể trang trí thêm một ít sốt dầu trứng để tạo thêm độ thơm ngon và hấp dẫn. Bếp Nhà Cô Mỹ cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hãy ủng hộ kênh Bếp Nhà Cô Mỹ ngày càng lớn mạnh bằng cách các bạn hãy đăng ký và ấn chuông để được xem những video mới nhất. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong video kế tiếp. Bye bye!